Đừng bao giờ vội đắc ý khi cướp được bạn trai của người khác, bởi gã đàn ông nho nhã đó rất có thể là một tên ác quỷ biến thái do đích thân chính thất nhọc công gài bẫy, đóng gói để dâng tận giường cho bạn. Trà xanh ngây thơ tưởng vớ được món hời, vênh váo tuyên chiến giật bồ. Nào biết, tôi đã diễn vai nhút nhát suốt 1 năm trời. Chỉ chờ ngày tống khứ tên cha nam mắc chứng hoang tưởng kiểm soát bệnh hoạn này cho một kẻ chuyên đi phá hoại hạnh phúc và một gã điên thích giam cầm. Quả là chân ái. Chào mừng các bạn đến với kênh Trứng Muối Audio. Chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Tiếng chuông gió treo trước cửa tiệm phục chế đồng hồ cổ trên khu phố sầm uất của Thượng Hải vang lên lanh lảnh. Tôi, Tôn Chỉ Họa, đang ngoan ngoãn ngồi khoanh tay gục cằm lên bàn, chớp chớp đôi mắt ươn ướt nhìn người đàn ông đối diện. Bạn trai tôi, Lục Ngôn Châu, quả thực là một cực phẩm nhân gian. Anh ấy mặc chiếc áo sơ mi trắng là phẳng phiu không một nếp gấp, gọng kính kim loại thanh mảnh tôn lên sống mũi cao thẳng và sườn mặt góc cạnh. Đôi bàn tay với những ngón tay thon dài của một kiến trúc sư kiêm giảng viên đại học đang cẩn thận dùng nhíp gắp từng bánh răng nhỏ xíu xíu. Bầu không khí tĩnh lặng, ấm áp và tràn ngập mùi hương gỗ đàn hương này vốn dĩ vô cùng hoàn mỹ, cho đến khi có một biến số xuất hiện. Một cô gái váy trắng tinh khôi, tóc tết bím hai bên rủ xuống vai tản bộ tới bàn chúng tôi. Cô ta mỉm cười ấp, trên tay cầm một chiếc đồng hồ quả quýt. Đột nhiên, lạch cạch, một chiếc bánh răng từ tay cô ta rơi thẳng xuống chiếc khay nhôm trước mặt Lục Ngôn Châu. Ôi, em hậu đậu quá, xin lỗi hai người ạ, em làm rơi mất rồi. Cô gái kêu lên một tiếng nũng nịu đầy hoảng hốt, rồi vội vàng vươn tay ra nhặt. Đương nhiên, mục tiêu của bàn tay nhỏ bé trắng trẻo kia hoàn toàn không phải là cái bánh răng vô tri, mà là mu bàn tay đang cầm nhíp của Lục Ngôn Châu. Tôi ngồi đối diện, khóe môi khẽ giật giật. Nếu có giải thưởng Oscar cho hạng mục diễn viên phụ xuất sắc nhất mảng tình cờ, tôi nhất định sẽ trao cúp vàng cho cô ta. Sao tôi biết ư? Vì vừa nãy lúc đi ngang qua tủ kính, tôi đã lén thấy cô ta dùng móng tay cái âm thầm cạy lỏng cái bánh răng đó ra rồi, chuẩn bị kỹ lưỡng đến thế cơ mà. Lục Ngôn Châu khẽ nhíu mày, anh lùi tay lại một nhịp, né tránh cú va chạm vật lý đó. Đôi mắt sau tròng kính lóe lên một tia không vui, nhưng giọng điệu vẫn giữ được sự lịch thiệp. Không sao, cô tự lấy đi. Cô gái rụt tay lại, cắn nhẹ môi dưới, ánh mắt ẩn ực nước ngước nhìn anh. Em tên là Đỗ Thanh Liên. Em rất thích phục chế đồng hồ, nhưng em tay chân vụng về quá, loay hoay cả buổi sáng không xong. Chỗ này đông khách, em thấy bàn hai người còn trống, em có thể ngồi ké một chút để học hỏi anh được không ạ? Nói xong, Đỗ Thanh Liên quay sang nhìn tôi, nở một nụ cười hồn nhiên vô số tội. Chị ơi, chị xinh đẹp thế này, chắc chị không nỡ từ chối một người ham học hỏi như em đâu nhỉ? Chiêu này cao tay đấy, dùng đạo đức để ép người. Tôi cụp mắt xuống, giấu đi sự mỉa mai đang cuộn trào trong lòng, đổi sang dáng vẻ lúng túng, rụt rè túm lấy vạt áo Lục Ngôn Châu. Tôi nhẹ giọng đáp, anh Ngôn Châu, hay là để cô ấy ngồi đây đi, đông người cũng vui mà. Lục Ngôn Châu nhìn dáng vẻ cẩn trọng, ngoan ngoãn của tôi thì ánh mắt dịu lại. Anh đưa tay xoa đầu tôi, nghe em hết. Rồi anh quay sang Đỗ Thanh Liên, giọng lạnh nhạt, cô ngồi góc kia đi, đừng làm ồn là được. Đỗ Thanh Liên ngoan ngoãn ngồi xuống, nhưng ánh mắt cô ta cứ dính chặt lấy Ngôn Châu như keo dán sắt. Được khoảng 15 phút, tôi đứng dậy xin phép đi vệ sinh. Quả nhiên, chưa đầy 1 phút sau, tiếng bước chân lộc cộc cũng vang lên ngoài hành lang khu rửa tay. Tôi đang cúi đầu vặn vòi nước, từ trong gương phản chiếu khuôn mặt đắc ý của Đỗ Thanh Liên. Cô ta đứng khoanh tay, dựa lưng vào tường, lớp mặt nạ ngây thơ vừa nãy đã được tháo xuống sạch sẽ, thay vào đó là một nụ cười nửa miệng đầy khiêu khích. Chị gái, bạn trai chị chất lượng đấy. Đỗ Thanh Liên hất cằm lên, giọng nói sắc lẻm khác hẳn vẻ nũng nịu ban nãy. Tôi giả vờ giật mình, vội vàng tắt vòi nước, lùi lại một bước, hai tay đan vào nhau đầy bối rối. Cô nói gì vậy? Thấy dáng vẻ yếu ớt của tôi, Đỗ Thanh Liên càng thêm tự mãn. Cô ta bước tới, ghé sát vào tai tôi, hạ giọng nói rành rọt từng chữ. Tôi nói, bạn trai chị rất hợp gu của tôi. Chị hiền lành ngốc nghếch thế này, giữ không nổi người đàn ông ưu tú như anh ấy đâu. Đánh cược không? Trong vòng 2 tháng, tôi sẽ cưa đổ anh ấy. Lời tuyên chiến thốt ra thật nhẹ nhàng, như thể đang bàn xem hôm nay ăn món gì. Một cô gái cướp bạn trai người khác mà lại hiên ngang và tràn trề tự tin đến thế. Tôi sững sờ chớp mắt, hốc mắt lập tức đỏ lên, rơm rớm nước. Tôi cắn chặt môi, ấm ức quay người chạy nhanh ra khỏi nhà vệ sinh, không thèm để lại một câu phản kháng. Phía sau lưng, tôi vẫn nghe rõ tiếng cười khanh khách đầy đắc thắng của Đỗ Thanh Liên. Cô ta chắc mẩm rằng đã gặp được một con nai tơ vàng ngơ ngác, chỉ cần dọa một chút là đã co vòi. Trở lại bàn, tôi ngồi phịch xuống ghế, hai vai run run. Lục Ngôn Châu đang lau lại mặt kính đồng hồ, thấy tôi như vậy liền dừng động tác. Anh nhíu chặt đôi mày rậm, áp mu bàn tay lên má tôi. Chỉ Họa, em sao vậy? Ai bắt nạt em? Tôi lắc đầu nguầy nguậy, cố nặn ra một nụ cười gượng gạo, nhưng nước mắt thì cứ thi nhau lã chã rơi xuống. Không có gì đâu anh, chỉ là tự nhiên bụi bay vào mắt thôi. Ngay lúc đó, Đỗ Thanh Liên thong thả bước ra, thấy tôi khóc, cô ta tỏ vẻ ngạc nhiên tột độ, hai tay bưng lấy miệng. Ôi chị Chỉ Họa làm sao thế ạ? Lúc nãy trong nhà vệ sinh chị vẫn bình thường mà, có phải lúc nãy em mượn thỏi son của chị nên chị không vui không? Em xin lỗi, em trả lại chị này. Vừa nói, cô ta vừa đặt thỏi son lên bàn, chớp chớp mắt nhìn Lục Ngôn Châu như thể mình bị oan ức lắm.
Ánh mắt Lục Ngôn Châu sập xuống, nhiệt độ xung quanh anh dường như giảm đi mấy độ. Anh không thèm nhìn Đỗ Thanh Liên lấy một cái, trực tiếp vươn tay kéo tôi vào lòng, ôm chặt lấy vai tôi. Giọng anh trầm xuống, mang theo sự chiếm hữu và kiểm soát cực độ, đồ của cô ấy, không ai được phép đụng vào. Còn nữa, tôi không cần biết cô làm gì, nhưng làm cô ấy khóc thì cô cút khỏi đây ngay lập tức. Sắc mặt Đỗ Thanh Liên thoát cái trắng bệch, cô ta cắn môi, rơm rớm nước mắt thật sự, ôm lấy túi xách chạy ảo ra khỏi cửa tiệm. Lục Ngôn Châu quay sang, dùng ngón tay cái nhẹ nhàng lau đi những giọt nước mắt trên má tôi. Ngoan, đừng khóc, không ai được phép làm em buồn. Anh Ngôn Châu tốt với em nhất. Tôi thút thít, vùi đầu vào ngực anh, đóng trọn vai một cô bạn gái yếu đuối, dựa dẫm. Thế nhưng, ở góc khuất mà Lục Ngôn Châu không nhìn thấy, khóe môi tôi từ từ cong lên. Tay tôi thò vào trong túi áo khoác, lặng lẽ lướt màn hình điện thoại, nhấn nút xóa một đoạn ghi âm vừa được tạo ra cách đây vài phút. Nội dung đoạn ghi âm đó chính là lời thách thức 2 tháng của Đỗ Thanh Liên trong nhà vệ sinh. Nhiều người sẽ hỏi, tại sao tôi không đưa đoạn ghi âm đó cho Lục Ngôn Châu nghe để bóc trần bộ mặt trà xanh của cô ta ngay tại trận. Đơn giản thôi, vì trò vui thì mới chỉ bắt đầu, nếu chém đứt rễ ngay từ lúc này, lấy đâu ra đất diễn cho cô ta nữa. Tôi nhắm mắt lại, tận hưởng mùi đàn hương thoang thoảng trên áo Lục Ngôn Châu, thầm nghĩ trong đầu, Đỗ Thanh Liên, cô tưởng cô đang đi săn ư? Không, cô vừa tự nguyện bước vào bàn cờ của tôi rồi. Vài ngày sau, diễn biến đúng như tôi dự đoán. Một buổi chiều, tôi mang cà phê đến văn phòng kiến trúc nơi Lục Ngôn Châu làm việc. Đứng từ xa qua lớp cửa kính trong suốt, tôi thấy Đỗ Thanh Liên đang đứng cạnh bàn làm việc của anh. Hôm nay cô ta mặc một chiếc áo sơ mi voan mỏng, cố tình bung lơi hai cúc áo trên cùng, ôm trên tay một xấp tài liệu dày cộp. Cô ta đang tận dụng triệt để vỏ bọc ham học hỏi, lấy cớ xin tư vấn đề tài nghiên cứu về quy hoạch đô thị để tiếp cận anh. Lục Ngôn Châu vốn dĩ là một người rất khắt khe trong công việc, bình thường anh chẳng có thời gian tiếp chuyện người ngoài, nhưng điều ngạc nhiên là anh lại không đuổi cô ta đi. Anh cầm cây bút bi, gõ gõ lên bản vẽ, vẻ mặt nghiêm túc chỉ bảo, thỉnh thoảng Đỗ Thanh Liên lại gật gù, ánh mắt long lanh đầy sùng bái ngước nhìn anh. Tôi đứng sau chậu cây kim tiền lớn ngoài hành lang, thản nhiên hút một ngụm cà phê ướp lạnh. Trong mắt người khác, có lẽ cảnh tượng này là bạn trai đang bị người phụ nữ khác mồi chài, còn trong mắt tôi, đây là tiến độ công việc đang đi đúng hướng. Tôi lấy một chiếc điện thoại phụ ra, chiếc điện thoại chuyên lắp sim giác mà tôi đã chuẩn bị từ lâu. Tôi soạn một dòng tin nhắn ngắn gọn, đàn ông trưởng thành rất thích những cô gái chủ động và cầu tiến. Anh ấy không đuổi cô đi nghĩa là cô có cơ hội tiến lên. Người nhận đương nhiên là số điện thoại của Đỗ Thanh Liên, thứ mà tôi đã dễ dàng lấy được từ danh sách đăng ký thành viên của tiệm đồng hồ hôm trước. Vừa gửi xong, tôi thấy Đỗ Thanh Liên trong phòng nhấc điện thoại lên xem, khóe môi cô ta lập tức nở một nụ cười rạng rỡ. Cô ta ngẩng lên, càng dán sát người vào bàn làm việc của Lục Ngôn Châu hơn. Cá đã cắn câu, giờ thì xem cô ta vùng vẫy thế nào. Cuối tuần đó, nhóm bạn thân của Lục Ngôn Châu tổ chức một buổi tiệc trà tại một trà quán mang đậm phong cách cổ phong nằm tĩnh lặng giữa lòng Thượng Hải. Không gian ở đây vô cùng thanh tịnh, thoang thoảng hương mộc qua và tiếng đàn tỳ bà du dương. Tôi đến từ sớm, trên người mặc một chiếc váy xếp ly dáng dài mang hơi hướng hoài cổ màu xanh ngọc bích, tóc bới cao hờ hững bằng một cây châm gỗ. Lục Ngôn Châu ngồi bên cạnh, thỉnh thoảng lại đưa tay vân vê lọn tóc mai của tôi, ánh mắt anh ta toát lên sự hài lòng tuyệt đối về tác phẩm mà mình đang sở hữu. Đúng lúc mọi người đang rôm rả trò chuyện, cánh cửa phòng trà bằng gỗ chợt mở ra, một bóng dáng thướt tha bước vào, là Đỗ Thanh Liên. Chẳng biết cô ta đã dùng cách gì để làm quen được với một người trong nhóm bạn của Ngôn Châu và bám đuôi tới tận đây. Nhưng điều đáng nói nhất không phải là sự xuất hiện vô duyên của cô ta, mà là bộ trang phục cô ta đang khoác trên người. Một chiếc váy xếp ly phong cách hoài cổ, màu xanh ngọc bích, y hệt chiếc váy tôi đang mặc, không sai một đường kim mũi chỉ. Cả phòng trà bỗng chốc im bặt, những ánh mắt tò mò, ái ngại thi nhau quét qua quét lại giữa tôi và Đỗ Thanh Liên. Trong thế giới của phụ nữ, đụng hàng đã là một sự kiêng kỵ, huống hồ lại đụng ngay mặt tình địch. Đỗ Thanh Liên vờ như ngạc nhiên lắm, cô ta che miệng, đôi mắt to tròn chớp chớp nhìn tôi. Ôi chị chỉ họa, trùng hợp quá, bọn mình mặc váy giống nhau y đúc này. Người ta bảo những người có cùng gu thẩm mỹ thường rất có duyên với nhau đấy hạ. Giọng cô ta trong trẻo, mang theo vẻ thích thú vô hại, nhưng ánh mắt lướt qua tôi lại đầy vẻ tự mãn ngầm. Rõ ràng, cô ta trẻ hơn, vóc dáng lại có phần đầy đặn hơn, nên khi mặc chiếc váy này, cô ta tự tin rằng mình trông thanh tân và rực rỡ hơn hẳn dáng vẻ ốm yếu, mỏng manh của tôi. Cô ta đang đợi tôi tức giận, hoặc ít nhất là lúng túng xấu hổ, nhưng tôi chỉ khẽ rũ mắt, mím môi cười hiền lành không nói gì, bởi vì tôi biết, người sắp nổi điên không phải là tôi. Bên cạnh tôi, không khí đột ngột hạ xuống âm độ. Lục Ngôn Châu đặt mạnh chén trà bằng gốm sứ xuống bàn, phát ra một tiếng cạch khô khốc. Khác với những người đàn ông bình thường có thể thấy chuyện đụng hàng là bình thường, Lục Ngôn Châu mắc một chứng ám ảnh cưỡng chế ngầm vô cùng nghiêm trọng. Anh ta coi tôi là đồ vật sở hữu riêng biệt, và chiếc váy tôi mặc là do chính tay anh ta chọn. Anh ta căm ghét tột độ việc có kẻ sao chép, làm bẩn đi sự độc nhất của mình. Ai cho phép cô mặc chiếc váy đó? Lục Ngôn Châu ngước đôi mắt lạnh lẽo lướt qua người Đỗ Thanh Liên, giọng nói sắc như dao cạo. Đỗ Thanh Liên sững người, nụ cười trên môi cứng đờ. Dạ, em thấy đẹp nên mua thôi ạ.
Anh Ngôn Châu, bộ này em mặc không hợp sao? Giống hệt một món hàng nhái rẻ tiền. Lục Ngôn Châu buông một câu tàn nhẫn không lưu lại chút mặt mũi nào, cởi ra hoặc bước ra khỏi đây, đừng làm bẩn mắt tôi. Cả phòng trà im phăng phắc, mấy người bạn của Ngôn Châu vội vàng quay mặt đi, ho húng hắng giả vờ không nghe thấy. Đỗ Thanh Liên đứng chết chân tại chỗ, hai hốc mắt lập tức đỏ ửng. Cô ta không ngờ tuyệt chiêu mặc đồ đôi để chiếm sóng của mình lại dẫm trúng bãi mình của nam chính. Nước mắt lã chã rơi, cô ta cắn chặt môi, cúi gập người xin lỗi rồi lủi lủi chạy ra góc khuất bên ngoài xin mượn áo khoác của nhân viên để che lại. Tôi ngồi yên nhấm nháp ngụm trà Thích Quan Âm, thầm bật cười trong bụng. Trà xanh ngốc nghếch à, chiêu trò cũ dích đó chỉ dùng được với mấy tên đàn ông nông cạn thôi, còn gã đàn ông ngồi cạnh tôi đây, tâm lý của hắn vẹo vọ lắm. Đến giờ dùng bữa trưa nhẹ ngay tại trà quán, Đỗ Thanh Liên đã quay lại, trên người khoác thêm một chiếc áo len mỏng che đi chiếc váy. Cô ta có vẻ đã xốc lại tinh thần, quyết tâm gỡ gạc hình tượng. Khi phục vụ mang lên một mâm cỗ chay thanh tịnh, kèm theo vài đĩa thức ăn gọi thêm, Đỗ Thanh Liên nhanh nhảu cầm đôi đũa ngà, gắp một miếng sườn non xào cay đỏ rực vào bát của Lục Ngôn Châu. Anh Ngôn Châu, lúc nãy em sai rồi, anh đừng giận nhé. Anh ăn thử món này đi, sườn xào Tứ Xuyên ở đây nổi tiếng lắm, đàn ông làm việc mệt nhọc thì phải ăn món đậm vị cay nồng một chút mới có sức ạ. Giọng cô ta nũng nịu, ánh mắt ướt át chờ đợi một sự ghi nhận. Lục Ngôn Châu cúi xuống nhìn miếng sườn nhuốm đầy dầu ớt trong bát mình, hàng lông mày lại nhíu chặt. Anh ta không nói một lời, trực tiếp gọi phục vụ, đổi cho tôi cái bát khác, bát này bẩn rồi. Sắc mặt Đỗ Thanh Liên lần thứ hai trong ngày chuyển sang trắng bệch, cô ta cắn môi, ấm ức đến mức giọng nói run rẩy. Anh chê đồ em gắp sao? Lúc này, tôi mới nhẹ nhàng vỗ vỗ lên mu bàn tay Lục Ngôn Châu, rồi quay sang nhìn Đỗ Thanh Liên với ánh mắt bao dung của một người bề trên. Thanh Liên à, không phải anh ấy chê cô đâu, chỉ là dạ dày anh ấy không tốt. Một năm nay tôi đã cất công ép anh ấy ăn uống thanh đạm, tuyệt đối không chạm vào đồ cay nóng hay nhiều dầu mỡ. Khẩu vị của anh ấy bây giờ thanh khiết lắm, cô không biết cũng không trách được. Tôi nói rất nhẹ nhàng, nhưng từng chữ đều như vả thẳng vào mặt cô ta. Tôi đang khẳng định chủ quyền, rằng thói quen của người đàn ông này do một tay tôi uốn nắn, cô là người ngoài, bớt lo chuyện bao đồng đi. Đỗ Thanh Liên ngượng đến mức muốn đào hố chui xuống đất, nhưng bản lĩnh của trà xanh đúng là không đùa được. Chỉ sau vài giây sượng sùng, cô ta vội lấy khăn giấy chấm chấm khóe mắt, thút thít nói, em ngốc quá, chỉ muốn quan tâm anh Ngôn Châu một chút mà lại làm hỏng chuyện. Chị chỉ họa chu đáo quá, em hậu đậu thế này, chẳng trách anh ấy không thích. Cô ta lùi lại, co ro ngồi một góc, diễn tròn vai một cô bé đáng thương bị hai kẻ lạnh lùng bắt nạt. Quả nhiên, vài người bạn nam trong bàn bắt đầu nhìn cô ta bằng ánh mắt thương cảm, nhưng Lục Ngôn Châu thì không, anh ta chỉ quan tâm đến việc phục vụ vừa mang lên một cái bát trắng tinh sạch sẽ. Sau bữa ăn, mọi người tản ra ngoài vườn ngắm cá coi, tôi kiếm cớ đi vệ sinh, cố tình để lại chiếc điện thoại của mình trên bàn, và đương nhiên, màn hình hoàn toàn không cài mật khẩu. Tôi đứng sau bức bình phong cách đó một đoạn, lặng lẽ quan sát, đúng như dự đoán, khi thấy xung quanh không có ai, Đỗ Thanh Liên lén lút như một con mèo ăn vụng, nhanh chóng cầm lấy điện thoại của tôi, ngón tay cô ta vuốt liên tục trên màn hình, mở thẳng vào ứng dụng ghi chú. Ở đó, tôi đã cẩn thận chuẩn bị sẵn một màn kịch xuất sắc. Đó là những dòng nhật ký giả được tôi gõ vào mỗi đêm. Ngày 15, Ngôn Châu quá ưu tú, tôi luôn cảm thấy mình không xứng với anh ấy. Tôi sợ lắm, sợ một ngày nào đó có cô gái xinh đẹp, dạn dĩ hơn xuất hiện, anh ấy sẽ bỏ rơi tôi. Hay ngày 20, hôm nay lại thấy anh ấy mỉm cười với đồng nghiệp nữ, tim tôi đau thắt. Tôi chỉ là một con vịt xấu xí bám víu lấy thiên nga, nếu mất anh ấy, chắc tôi không sống nổi mất. Qua khe hở của bức bình phong, tôi thấy khóe môi Đỗ Thanh Liên cong lên một nụ cười nhạo báng tột độ. Cô ta vuốt màn hình, ánh mắt tràn ngập sự khinh bỉ và đắc thắng. Cô ta đặt điện thoại về chỗ cũ, vuốt lại mái tóc, phong thái tự tin bước ra ngoài vườn. Những dòng chữ đó đã gieo vào đầu cô ta một niềm tin mãnh liệt, Tôn Chỉ Họa chỉ là một kẻ hèn mọn, yếu đuối, luôn sống trong nơm nớp lo sợ. Một kẻ thù nhát gan như vậy, Đỗ Thanh Liên cô ta nhắm mắt cũng có thể đạp đổ. Sự kiêu ngạo sẽ làm mờ đi lý trí, và kẻ tự cao luôn là kẻ dễ rơi xuống vực sâu nhất. Khoảng nửa giờ sau, tôi từ nhà vệ sinh bước ra, thong thả đi dọc theo hành lang lát gỗ để ra vườn tìm Lục Ngôn Châu. Đột nhiên, một cậu nhân viên phục vụ mặc đồng phục của quán vội vã đi tới, vô tình va nhẹ vào vai tôi. Cậu ta luống cuống cúi đầu xin lỗi, ngước lên thì bất ngờ reo lên. Chị Chỉ Họa, ôi đúng là chị rồi, chị không nhớ em sao? Em là học đệ khóa dưới ở trường đại học đây, trước đây em từng mượn tài liệu của chị đó. Cậu thanh niên cười tươi rói, nụ cười rạng rỡ đầy năng lượng của tuổi trẻ, tự nhiên đưa tay ra định bắt tay tôi. Tôi hơi sững lại, chưa kịp phản ứng thì một lực đạo mạnh mẽ từ phía sau giật thốc tôi lại. Lục Ngôn Châu không biết đã đứng sau lưng tôi từ lúc nào. Bàn tay anh ta siết chặt lấy cổ tay tôi, chặt đến mức tôi cảm giác như xương mình sắp gãy vụn. Cậu là ai? Giọng Lục Ngôn Châu trầm đục, vang lên như tiếng rít của loài rắn độc trong hang tối. Ánh mắt anh ta nhìn cậu thanh niên kia không khác gì nhìn một vật thể chết. Cậu nhân viên bị dọa cho giật mình, rụt tay lại lắp bắp, dạ, em chỉ là người quen cũ của chị Chỉ Họa. Người quen cũ? Lục Ngôn Châu nhếch mép cười lạnh, anh ta kéo sát tôi vào lồng ngực mình,
tay kia bất ngờ bóp chặt lấy cằm tôi, ép tôi phải ngước lên nhìn thẳng vào mắt anh ta. Đôi mắt sau tròng kính nho nhã lúc này vằn lên những tia máu đỏ rực, tràn ngập sự hoang tưởng và ghen tuông điên loạn. Em giấu tôi qua lại với đàn ông bên ngoài, cười nói với nó vui vẻ lắm sao? Ai cho phép em nhìn người đàn ông khác ngoài tôi? Từng câu từng chữ rít qua kẽ răng, mang theo sự đe dọa rợn người. Tôi nhăn mặt vì đau, cố gắng giãy giụa trong sự cam chịu giả tạo. Ngôn Châu, anh hiểu lầm rồi, em chỉ tình cờ gặp cậu ấy. Cút! Lục Ngôn Châu gầm lên với cậu thanh niên. Cậu ta sợ hãi đến mức đánh rơi cả khay trà, ba chân bốn cẳng chạy biến mất vào khu nhà bếp. Chỉ còn lại hai chúng tôi ở góc hành lang vắng vẻ. Lục Ngôn Châu ép tôi vào tường, hơi thở nóng rực phả vào mặt tôi. Bàn tay anh ta vuốt ve gò má tôi, nhưng lực đạo lại như muốn bóp nghẹt. Nhớ cho kỹ, em là của tôi. Mọi thứ trên người em, từ ánh mắt đến nụ cười, chỉ được phép dành cho tôi. Nếu em dám phản bội, tôi sẽ tự tay bẻ gãy đôi chân này, giam em lại cả đời. Tôi run rẩy, hốc mắt ẩn ực nước, gật đầu liên tục, đóng trọn vai một con thú cưng ngoan ngoãn bị chủ nhân dọa nạt. Nhưng ở một góc chết mà anh ta không để ý, tôi đã nhìn thấy một bóng váy lấp ló sau cột trụ. Là Đỗ Thanh Liên. Cô ta đang đứng nấp ở đó, chứng kiến toàn bộ sự việc. Nhưng điều nực cười nhất là gì các bạn biết không? Một cô gái bình thường khi thấy cảnh bạn trai bạo hành tinh thần, ghen tuông bệnh hoạn và có xu hướng kiểm soát đáng sợ như vậy, chắc chắn sẽ xách dép bỏ chạy càng xa càng tốt. Thế nhưng Đỗ Thanh Liên lại không làm thế. Tôi thấy rõ ánh mắt cô ta qua khe hở của chiếc cột gỗ. Đôi mắt ấy không hề có sự hoảng sợ, mà lại sáng rực lên sự khao khát điên cuồng. Hai tay cô ta ôm bưng lấy ngực, mặt đỏ bừng. Trong cái bộ não chứa toàn tư duy vặn vẹo của Trà Xanh, cô ta không nhìn thấy một gã bạo chúa. Cô ta chỉ thấy một người đàn ông yêu đến mức điên dại, một tình yêu mãnh liệt, bá đạo và sâu đậm đến mức muốn chiếm hữu trọn vẹn người mình yêu. Anh ấy yêu sâu đậm đến thế, ghen tuông đến thế, nếu người được anh ấy yêu điên cuồng như vậy là mình, thì tuyệt vời biết bao. Tôi gần như có thể đọc thuộc lòng suy nghĩ đang chạy trong đầu cô ta lúc này, kẻ ảo tưởng luôn tự biến mình thành trung tâm của những bộ phim ngôn tình xến sẩm, nơi mà sự bạo hành được tô vẽ thành tình yêu bá đạo. Tôi khép hờ đôi mắt, để mặc một giọt nước mắt lăn dài trên má khi Lục Ngôn Châu hôn mạnh bạo lên trán tôi. Trong bóng tối, tôi khẽ còng môi. Mầm mống của sự hoang tưởng đã được gieo thành công. Đỗ Thanh Liên à, hãy cứ khao khát thứ tình yêu điên cuồng đó đi. Rất nhanh thôi, tôi sẽ gói ghém người đàn ông hoàn hảo này, đính kèm thêm một chiếc nơ xinh xắn, rồi chắp tay dâng tận giường cho cô. Cứ từ từ mà tận hưởng. Kế hoạch gieo rắc sự hoang tưởng vào đầu Đỗ Thanh Liên đã đơm hoa kết trái nhanh hơn tôi tưởng. Trà Xanh một khi đã ngửi thấy mùi chinh phục thì sẽ bất chấp mọi thủ đoạn để lao lên. Cuối tuần đó, Lục Ngôn Châu có hẹn đưa tôi đi xem phim. 2 tấm vé VIP xem bộ phim tình cảm lãng mạn đã được tôi mua sẵn. Tôi mặc một chiếc váy hoa nhí màu nhạt, xách chiếc túi da nhỏ, ngoan ngoãn đứng chờ anh ở sảnh rạp chiếu phim trung tâm Thượng Hải. Đúng lúc bộ phim chuẩn bị chiếu, điện thoại của Lục Ngôn Châu đổ chuông. Anh ta cau mày nhìn màn hình, rồi bắt máy. Từ đầu dây bên kia, một giọng nữ thút thít, nức nở vang lên, lớn đến mức tôi đứng cách nửa bước chân cũng có thể nghe rõ mồn một. Anh Ngôn Châu, cứu em với, em đi khảo sát công trường ở ngoại ô thì bị trượt chân ngã. Xung quanh vắng vẻ quá, em không gọi được xe, chân em đau không đứng lên nổi nữa rồi. Mọi người về hết rồi, em chỉ biết gọi cho anh thôi. Giọng điệu yếu ớt, mỏng manh như một con chim nhỏ gãy cánh. Tôi liếc nhìn đồng hồ, trong lòng thầm đánh giá kỹ năng diễn xuất của Đỗ Thanh Liên. Đi khảo sát công trường vào chiều muộn ngày thứ Bảy, lại còn mặc váy và đi giày cao gót, tôi cá chắc chắn là thế, để rồi trượt chân. Một vở kịch vụng về nhưng lại cực kỳ hiệu quả với những gã đàn ông mắc hội chứng anh hùng cứu mỹ nhân. Lục Ngôn Châu nhíu chặt mày, nét mặt lộ rõ sự mất kiên nhẫn nhưng vẫn có chút bận tâm. Anh ta quay sang nhìn tôi, giọng nói mang tính ra lệnh hơn là bàn bạc, chỉ họa, em vào xem phim một mình, hoặc bắt taxi về trước đi. Có người quen của anh gặp tai nạn ở công trường ngoại ô, anh phải qua đó xem sao. Tôi lập tức mở to đôi mắt, hốc mắt đỏ ửng lên chỉ trong 3 giây. Tôi vươn tay níu chặt lấy vạt áo sơ mi của anh ta, giọng nói run rẩy, mang theo sự ghen tuông hèn mọn. Ngôn Châu, là cô gái hôm trước đúng không? Anh đừng đi mà. Chúng ta đã hứa hôm nay sẽ xem phim cùng nhau. Cô ấy có thể gọi cứu thương cơ mà. Tại sao lại gọi cho anh? Anh ở lại với em đi. Em sợ bóng tối trong rạp lắm. Đừng có nháo. Lục Ngôn Châu gắt nhẹ, gạt tay tôi ra. Sự kiểm soát và gia trưởng của anh ta không cho phép bất kỳ ai, kể cả tôi, cản trở quyết định của anh ta. Cô ta là thực tập sinh anh đang hướng dẫn. Xảy ra chuyện gì anh phải chịu trách nhiệm. Em ngoan ngoãn về nhà đi, đừng để anh phải cáu. Nói rồi, anh ta quay lưng sải bước dài ra bãi đỗ xe, bỏ mặc tôi đứng chơ vơ giữa sảnh rạp chiếu phim đông đúc. Nhìn theo bóng lưng lạnh lùng của anh ta, hốc mắt tôi giáo hoảnh ngay lập tức, nước mắt biến mất không dấu vết, thay vào đó là một nụ cười nhạt nhòa. Tôi thản nhiên quay người, ném 2 tấm vé phim và hộp bắp rang bơ vào thùng rác, sau đó vẫy một chiếc taxi đi thẳng đến trung tâm thương mại. Đã lâu rồi tôi không tự thưởng cho mình một buổi mua sắm mỹ phẩm thoải mái. Khoảng 2 tiếng sau, khi tôi đang ngồi thử một thỏi son đỏ rượu vang ở quầy mỹ phẩm, điện thoại rung lên. Một tin nhắn hình ảnh được gửi đến từ số của Đỗ Thanh Liên. Trong ảnh là góc chụp từ ghế lái phụ, một đôi chân trắng ngần,
gót chân hơi đỏ, chắc là tự cấu cho đỏ để diễn cảnh trẹo chân, đang gác hờ lên tapro xe. Phía bên trái bức ảnh, cố tình lọt vào khung hình là một bàn tay nam giới thon dài, đeo chiếc đồng hồ Patek Philippe quen thuộc đang đặt trên vô lăng, đó là tay của Lục Ngôn Châu. Kèm theo bức ảnh là dòng tin nhắn: "Chị chỉ họa, xin lỗi vì đã làm hỏng buổi hẹn hò của hai người nhé. Nhưng chân em đau quá." Anh Ngôn Châu xót xa không chịu được, nhất quyết phải bế em lên xe đưa đi viện. Đàn ông ấy mà, miệng nói cứng rắn nhưng trong lòng luôn thích những cô gái biết làm nũng. "Chị học hỏi thêm nhé." Sự khiêu khích trắng trợn, phô trương thanh thế đến mức lố bịch. Tôi nhìn bức ảnh, khóe môi nhếch lên thành một đường cong sắc lẹm. Tôi không nhắn lại nửa chữ, trực tiếp tắt màn hình. Chả treo với cô ta lúc này chỉ làm giảm giá trị của bàn cờ. Tôi mở chiếc túi xách, lấy ra chiếc điện thoại phụ chứa sim giác. Tôi tìm một số điện thoại được lưu với cái tên phu nhân, đó là mẹ ruột của Lục Ngôn Châu, một người phụ nữ xuất thân từ gia tộc danh giá, cực kỳ truyền thống, bảo thủ và khắt khe. Bà ta luôn tự hào về cậu con trai ưu tú và cực kỳ chán ghét những cô gái lẳng lơ, không biết thân biết phận. Tôi soạn một tin nhắn cẩn thận, đính kèm bức ảnh mà Đỗ Thanh Liên vừa gửi, rồi bấm gửi nạc danh. "Phu nhân Lục, mạn phép làm phiền bà, tôi là người trong công ty của giám đốc Lục. Dạo gần đây có một cô thực tập sinh tên Đỗ Thanh Liên, tư cách đạo đức không đoan chính, thường xuyên dùng thủ đoạn ốm đau bệnh tật để quyến rũ giám đốc Lục trong giờ làm việc. Bức ảnh này là cô ta tự chụp để khoe khoang với đồng nghiệp. Tôi sợ chuyện này lọt ra ngoài sẽ ảnh hưởng đến thanh danh của gia tộc họ Lục, mong phu nhân lưu tâm." Gửi xong, tôi tháo chiếc sim rác, bẻ gãy làm đôi rồi ném vào thùng rác. Đỗ Thanh Liên muốn chơi trò mập mờ sau lưng, tôi sẽ để mẹ của Lục Ngôn Châu, người phụ nữ quyền lực và đáng sợ nhất cái nhà đó, dạy cho cô ta biết thế nào là lễ độ. Sự chèn ép từ phía gia đình nam chính sẽ là áp lực hoàn hảo để đẩy tâm lý Đỗ Thanh Liên vào trạng thái cực đoan hơn. Sáng thứ hai tuần sau, văn phòng kiến trúc của Lục Ngôn Châu tổ chức một buổi báo cáo định kỳ. Đây là nơi các thực tập sinh và kiến trúc sư trẻ trình bày ý tưởng trước hội đồng chuyên môn của công ty. Trước đó vài ngày, Đỗ Thanh Liên đã đóng vai một người em gái tốt, nhắn tin ỉ ôi nhờ tôi góp ý cho bản vẽ đồ án của cô ta. Cô ta biết tôi từng học kiến trúc, cũng biết tôi là người không biết từ chối người khác. Đương nhiên, tôi đã rất nhiệt tình giúp đỡ. Tôi cẩn thận sửa lại vài thông số kỹ thuật cốt lõi trong bản vẽ của cô ta, thay bằng những tiêu chuẩn thẩm mỹ rất đẹp mắt nhưng lại sai lệch hoàn toàn về nguyên lý chịu lực. Đứng trong phòng họp, Đỗ Thanh Liên ăn mặc như một nữ tinh anh công sở. Cô ta tự tin đứng trước máy chiếu, dõng dạc trình bày về ý tưởng thiết kế một trung tâm triển lãm nghệ thuật. Lục Ngôn Châu ngồi ở ghế chủ tọa, vẻ mặt bình thản lắng nghe. Khi Thanh Liên lật đến slide bản vẽ chi tiết cơ cấu chịu lực, một vị kiến trúc sư kỳ cựu trong công ty đột nhiên nhíu mày, giơ tay ngắt lời. "Cô Đỗ, cô lấy những thông số trụ đỡ này từ đâu vậy?" Thanh Liên mỉm cười tự tin, hất nhẹ mái tóc. "Dạ, đây là kết quả em đã tính toán rất kỹ lưỡng dựa trên tỷ lệ vàng, đảm bảo tính thẩm mỹ tối đa cho không gian mở ạ." Vị kiến trúc sư già bật cười thành tiếng, một nụ cười đầy mỉa mai. "Thẩm mỹ? Nếu xây theo thông số này của cô, chỉ cần một trận gió lớn cấp 8, toàn bộ phần mái vòm sẽ đổ sập đè chết hàng trăm người bên dưới. Cô học kiến trúc bao nhiêu năm mà lại nhầm lẫn một cách sơ đẳng, đem tỷ lệ của công trình gỗ áp dụng vào khung thép chịu lực hiện đại thế này. Bản vẽ này không phải là rác, mà là tội ác." Cả phòng họp ồ lên, những tiếng xì xầm bàn tán vang lên không ngớt, những ánh mắt khinh miệt, giễu cợt thi nhau đổ dồn về phía Đỗ Thanh Liên. Mặt cô ta cắt không còn một giọt máu, đứng chết chân trên bục, lắp bắp không nói nên lời. Cô ta đưa mắt nhìn sang Lục Ngôn Châu cầu cứu, nhưng sắc mặt anh ta lúc này đen lại như đáy nồi. Một người theo chủ nghĩa hoàn hảo và nghiêm khắc trong công việc như anh ta, tuyệt đối không chấp nhận một sai lầm ngu xuẩn làm ảnh hưởng đến danh dự của đội ngũ. Buổi báo cáo kết thúc ở đây. "Đỗ Thanh Liên, cô ra ngoài tự kiểm điểm lại cho tôi." Lục Ngôn Châu lạnh lùng ra lệnh, giọng nói không chứa một chút tình cảm nào. Thanh Liên ôm mặt, khóc nấc lên rồi bỏ chạy ra khỏi phòng. Đòn đánh mặt đầu tiên về kỹ năng và danh dự đã giáng xuống hoàn hảo. Tôi ở nhà, thông qua một người bạn làm cùng công ty kể lại tình hình, thảnh thơi tưới nước cho khóm hoa nhài bên bệ cửa sổ. Nhưng tôi biết, Trà Xanh sẽ không dễ dàng nhận thua. Buổi tối hôm đó, Lục Ngôn Châu trở về nhà với vẻ mặt mệt mỏi. Anh ta vừa cởi áo vest, Đỗ Thanh Liên đã gọi điện tới. Lần này, cô ta không giả vờ mạnh mẽ nữa, mà trực tiếp khóc lóc nỉ non, đóng vai nạn nhân bị hãm hại. "Anh Ngôn Châu, em thực sự không cố ý, những thông số đó là chị chỉ họa đưa cho em. Em tin tưởng chị ấy, em nghĩ chị ấy muốn giúp em, nên em mới đưa vào bản vẽ mà không kiểm tra lại. Có phải chị ấy ghét em vì em hay đi cùng anh, nên mới cố tình gài bẫy để em mất mặt trước công ty không anh?" Những lời buộc tội được nói ra trong tiếng nấc nghẹn ngào, vừa đáng thương vừa đầy sức nặng. Lục Ngôn Châu cúp máy, ánh mắt lạnh lẽo phóng về phía tôi. Anh ta bước tới, ném mạnh chiếc điện thoại lên bàn sofa. "Tôn chỉ họa, em giải thích đi. Em đưa thông số sai cho Thanh Liên để cô ta bẽ mặt trong cuộc họp đúng không? Tâm tư của em từ khi nào lại trở nên độc ác, hẹp hòi như vậy?" Tôi giật mình làm rơi cuốn sách đang cầm trên tay, ngước lên nhìn anh ta bằng ánh mắt hoảng loạn tột độ. Tôi cắn chặt môi, nước mắt tuôn rơi như mưa. "Ngôn Châu, anh nói gì vậy? Em không hiểu. Hôm đó Thanh Liên hỏi em về tài liệu cũ, em chỉ gửi cho cô ấy cuốn sổ tay chép bài từ hồi năm nhất đại học của em.
Đó là những bài tập về kiến trúc cổ, làm sao em biết cô ấy lại lấy nguyên si bê vào đồ án hiện đại. Em chỉ muốn giúp cô ấy thôi mà, anh không tin em sao? Anh thà tin một người ngoài hơn là tin bạn gái mình sao? Tôi khóc lóc thảm thiết, vừa nói vừa lùi lại, dáng vẻ ủy khuất, tổn thương đến cùng cực. Tôi biết rõ Lục Ngôn Châu. Anh ta thông minh, anh ta dư sức biết một thực tập sinh không kiểm tra thông số mà bê nguyên tài liệu cũ vào là lỗi của thực tập sinh. Nhưng bản tính gia trưởng và sự kiêu ngạo của anh ta không cho phép không khí trong nhà trở nên ồn ào. Hơn nữa, anh ta đang tận hưởng cảm giác được hai người phụ nữ tranh giành, ghen tuông vì mình. Lục Ngôn Châu thở hắt ra một hơi, bước tới ôm lấy tôi, nhưng giọng điệu vẫn mang sự răn đe, "Được rồi, đừng khóc nữa. Anh không nói là em cố ý, nhưng sau này chuyện công việc của công ty, em không được phép can thiệp vào. Chuyện hôm nay, Thanh Liên chịu đả kích rất lớn, để ngày mai anh đến an ủi cô ấy vài câu, em cũng bớt suy nghĩ lung tung đi." Nói rồi, anh ta buông tôi ra, đi thẳng vào phòng tắm. Tôi đứng đó, bóng tối trong căn phòng che khuất đi nụ cười lạnh lẽo trên môi tôi, anh ta chọn bênh vực cô ta. Đúng lúc đó, màn hình điện thoại của tôi sáng lên, một tin nhắn từ Đỗ Thanh Liên, "Chị Chỉ Họa, cảm ơn chị đã giúp đỡ nhé. Anh Ngôn Châu vừa gọi điện xin lỗi và hứa ngày mai sẽ đưa em đi ăn đồ Tây để đền bù tổn thương tinh thần đấy. Chị thấy không, trong mắt anh ấy, sự oan ức của em còn quan trọng hơn cả lời giải thích của chị. Chị thua rồi." Tôi cầm điện thoại lên, đi lại phía bàn ăn, thong thả tự rót cho mình một tách hồng trà bá tước nóng hổi. Mùi thơm của trà quyện với chút vị chát nhẹ nơi đầu lưỡi khiến tâm trí tôi vô cùng sảng khoái. "Đỗ Thanh Liên, cô cứ từ từ mà tận hưởng bữa ăn Tây đó đi, bởi vì rất nhanh thôi, món chính tôi dành cho cô mới thực sự được dọn lên." Tôi khẽ lẩm bẩm, nhấp một ngụm trà, ánh mắt hướng về phía cánh cửa phòng tắm đang đóng kín. Trò chơi tâm lý này, kẻ nào mất bình tĩnh trước, kẻ đó làm con chốt thí mạng. Sự nhân nhượng giả tạo của tôi giống như một liều thuốc kích thích, đẩy tham vọng của Đỗ Thanh Liên và tính kiểm soát bệnh hoạn của Lục Ngôn Châu lên một tầm cao mới. Thời gian sau đó, không khí trong nhà bắt đầu trở nên ngột ngạt đến mức khó thở. Tác dụng phụ từ những lời rỉ tai êm ái của trà xanh dần phát huy tác dụng. Lục Ngôn Châu bắt đầu can thiệp sâu vào mọi ngóc ngách trong cuộc sống của tôi. Một buổi tối, khi tôi đang ngồi ở bàn ăn xem lại bản báo cáo thiết kế nội thất cho một khách hàng, Lục Ngôn Châu bất thình lình giật lấy chiếc laptop của tôi gập mạnh lại, tiếng cạch chát chúa vang lên giữa không gian tĩnh lặng. "Anh Ngôn Châu, anh làm gì vậy? Bản vẽ này ngày mai em phải nộp rồi." Tôi giả vờ hốt hoảng, ngước lên nhìn anh ta. Anh ta chống hai tay xuống bàn, cúi gằm mặt nhìn tôi, đôi mắt vằn lên sự bất mãn. "Nghỉ việc đi, ngày mai anh sẽ gọi điện cho giám đốc của em xin nghỉ. Em là bạn gái của Lục Ngôn Châu, không cần phải ra ngoài kiếm mấy đồng bạc lẻ rồi ngày ngày phải cười nói là lơi với đám đàn ông trong công sở." Tôi cắn môi, tỏ vẻ uất ức. "Em làm thiết kế nội thất, giao tiếp với khách hàng là chuyện bình thường mà anh. Sao anh có thể nói em là lơi? Công việc là đam mê của em không thể nghỉ được." "Đam mê?" Lục Ngôn Châu cười gằn, nụ cười méo mó chứa đầy sự khinh miệt. Đột nhiên, anh ta vung tay hất tung toàn bộ tập tài liệu và chiếc cốc sứ trên bàn xuống đất. Tiếng sứ vỡ vụn văng tung tóe khắp sàn nhà. "Anh nói em nghỉ là em phải nghỉ, em không nghe lời anh nữa đúng không? Em bắt đầu mọc cánh muốn bay rồi chứ gì." Tôi co rúm người lại trên ghế, hai tay ôm lấy đầu, nước mắt sợ hãi trào ra. Đúng lúc không khí đang căng như dây đàn, tiếng chuông cửa vang lên. Cánh cửa vừa mở, Đỗ Thanh Liên đứng đó, tay ôm một tập hồ sơ, vẻ mặt ngơ ngác như một con nai vàng. Nhìn thấy đống đổ nát trên sàn và bộ dạng thảm hại của tôi, cô ta vội vàng bước vào, giọng nói nhẹ nhàng vang lên như một dòng nước mát dập tắt đám cháy. "Anh Ngôn Châu, có chuyện gì vậy? Sao anh lại tức giận đến mức này?" Cô ta đi thẳng tới chỗ anh ta, phớt lờ tôi, đưa tay nhẹ nhàng vuốt vuốt tấm lưng đang gồng cứng của Lục Ngôn Châu. "Công việc ở công ty đã áp lực lắm rồi, về nhà anh còn phải phiền lòng thế này sao? Chị Chỉ Họa, chị bớt bướng bỉnh đi một chút không được sao? Đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm, anh Ngôn Châu lo cho chị nên mới muốn chị nghỉ ngơi, sao chị không hiểu tâm ý của anh ấy?" Lời nói ngọt ngào, thấu tình đạt lý, lập tức biến cô ta thành bến đỗ bình yên, còn tôi trở thành kẻ không biết điều. Lục Ngôn Châu thở hắt ra, ánh mắt nhìn Thanh Liên dịu lại vài phần. Anh ta vỗ nhẹ lên tay cô ta, rồi trừng mắt nhìn tôi, "Nhìn Thanh Liên đi, tại sao em không thể hiểu chuyện bằng một góc của cô ấy?" Tôi ấm ức ôm mặt chạy thẳng vào phòng ngủ, đóng sầm cửa lại, khóa chốt an toàn xong, tôi thong thả nhặt một miếng bông tẩy trang, lau sạch vài giọt nước mắt trên mặt. Màn kịch tối nay, tôi cho 10 điểm. Sáng hôm sau, khi tôi vừa ra khỏi phòng tắm, thì bắt gặp Lục Ngôn Châu đang lén lút cầm điện thoại của tôi. Anh ta thao tác rất nhanh, sau đó đặt lại chỗ cũ như không có chuyện gì xảy ra. Chờ anh ta đi làm, tôi mở máy lên kiểm tra. Không ngoài dự đoán, một phần mềm định vị ẩn đã được cài đặt vào sâu trong hệ thống máy. Tôi nhớ lại cuộc gọi tối qua tôi lén ghi âm được từ camera giấu kín ngoài phòng khách. Đỗ Thanh Liên vừa rót trà cho anh ta vừa ấp úng nói, "Anh Ngôn Châu, em không muốn nói xấu chị Chỉ Họa đâu, nhưng dạo này em thấy chị ấy hay nhắn tin lúc nửa đêm lắm. Có lần em vô tình thấy màn hình chị ấy sáng lên số của nam giới, anh cẩn thận một chút, đừng để người ta lợi dụng lòng tốt của mình." Vài câu nói mập mờ,
gieo rắc sự đa nghi vào một tâm hồn vốn đã đầy rẫy sự kiểm soát hoang tưởng. Đỗ Thanh Liên đang nôn nóng muốn nhổ cái gai là tôi đi lắm rồi. Được thôi, đã muốn xem kịch hay, tôi sẽ đích thân dựng một sân khấu hoành tráng cho cô ta. 3 ngày sau, tôi gọi điện cho một vị khách hàng nam, một doanh nhân trung niên mà tôi biết chắc là Lục Ngôn Châu cực kỳ ghét vì ông ta từng có ý định tán tỉnh tôi. Tôi hẹn ông ta tại một quán cà phê thiết kế theo phong cách tối tăm, mờ ảo nằm sâu trong một con hẻm trên đường Nam Kinh. Tôi cố tình mặc một chiếc váy trễ vai màu đỏ rượu, trang điểm đậm hơn bình thường một chút. Ngồi đối diện vị khách hàng, tôi khéo léo dùng những câu chuyện xã giao để kéo dài thời gian, thỉnh thoảng lại mỉm cười xã giao đáp lại những lời khen ngợi của ông ta. Trên màn hình chiếc điện thoại phụ trong túi xách của tôi, một chấm đỏ đang di chuyển với tốc độ bàn thờ hướng về phía quán cà phê này. 15 phút sau, rầm một tiếng, cánh cửa kính của quán cà phê bị đạp tung. Lục Ngôn Châu xuất hiện như một hung thần ác sát, cặp kính trí thức không che giấu nổi sự điên cuồng và sát khí bừng bừng trong đáy mắt, hắn sải những bước dài tiến thẳng đến bàn của tôi. "Ngôn Châu, sao anh lại ở đây?" Tôi đứng bật dậy, đóng vai một người phụ nữ bị bắt quả tang, lắp bắp kinh hãi. Không nói không rằng, Lục Ngôn Châu vung tay gạt phăng toàn bộ đồ đạc trên bàn, tách cà phê nóng hổi hất thẳng vào người vị khách hàng nam. "Mày là thằng nào, dám động vào người phụ nữ của tao?" Hắn túm lấy cổ áo vị doanh nhân, gầm lên như một con thú điên. Vị khách hàng sợ hãi tái mặt, vùng vằng thoát ra rồi bỏ chạy trối chết, vội vã ném lại một câu chửi thề. Chỉ còn lại hai chúng tôi, quán cà phê vốn dĩ vắng khách nay lại càng tĩnh lặng đáng sợ. Lục Ngôn Châu quay sang, đôi mắt đỏ ngầu ghim chặt lấy tôi. Hắn giơ tay lên, tôi nhắm mắt lại chuẩn bị chịu một cái tát, nhưng bàn tay hắn lại dừng lơ lửng trên không, chuyển sang bóp chặt lấy cổ tay tôi, kéo xịch tôi ra khỏi quán. "Anh làm em đau, buông em ra." Tôi giãy giụa, khóc lóc thảm thiết. "Đau? Em còn biết đau sao? Đồ đàn bà lăng loàn, ở nhà tiêu tiền của tôi chưa đủ, còn phải ra ngoài lén lút với thằng khác mới thỏa mãn đúng không?" Những lời nhục mạ bẩn thỉu nhất được hắn tuôn ra không thương tiếc giữa chốn đông người. Khóe mắt tôi liếc thấy một bóng người đang nấp sau cột đèn đường cách đó không xa. Đỗ Thanh Liên đang cầm điện thoại, màn hình hướng về phía chúng tôi, nụ cười trên môi cô ta rạng rỡ như vừa bắt được vàng. Cô ta đang quay video cảnh tôi bị sỉ nhục để làm bằng chứng chiến thắng. Bị lôi xịch về đến căn hộ, Lục Ngôn Châu hất mạnh tôi xuống sàn nhà lạnh lẽo. Anh ta đứng trên cao nhìn xuống, ánh mắt chứa đựng sự ghê tởm như nhìn một thứ rác rưởi. "Chúng ta tạm dừng đi." Giọng anh ta lạnh lẽo, vô tình cất lên. "Tôi cần thời gian để xem lại mối quan hệ này. Em thu dọn đồ đạc, cút khỏi nhà tôi ngay tối nay. Khi nào tôi bình tĩnh lại, tôi sẽ gọi cho em." Cú đánh quyết định đã giáng xuống. Hắn muốn tạm dừng, hắn muốn dùng sự bỏ rơi để trừng phạt tôi, uốn nắn tôi trở thành một con cún ngoan ngoãn hoàn toàn phụ thuộc vào hắn. Tôi quỳ trên sàn, ôm lấy chân hắn, khóc nấc lên từng hồi, diễn vai một kẻ mất tất cả. Tuyệt vọng níu kéo, "Ngôn Châu, đừng đuổi em đi mà, em xin lỗi, em sẽ nghỉ việc, em sẽ không bao giờ gặp người đàn ông nào khác nữa, anh đừng bỏ rơi em." Nhưng hắn chỉ vô tình đá tay tôi ra, quay người đi thẳng vào thư phòng, đóng sầm cửa lại. Trời bên ngoài bắt đầu đổ mưa, tôi lảo đảo đứng lên, kéo chiếc vali cũ kỹ từ trong tủ ra, nhét qua loa vài bộ quần áo vào đó. Kéo chiếc vali nặng trịch lê bước ra khỏi cửa, tiếng khóc của tôi vẫn vang vọng đầy thê lương. Nhưng, ngay khoảnh khắc cánh cửa thang máy bằng kim loại khép lại, chia cắt hoàn toàn không gian bên trong và bên ngoài, mọi âm thanh nức nở lập tức tắt ngấm. Tôi đứng thẳng lưng, đưa tay vuốt lại mái tóc rối, nước mắt trên mặt đã khô từ bao giờ. Sự yếu đuối, hèn mọn, bi lụy bị vứt bỏ sạch sẽ, chỉ còn lại ánh mắt lạnh lẽo, tĩnh lặng như mặt hồ nước sâu. Tôi mở túi xách, lấy ra một cuốn sổ tay nhỏ bìa da màu đen, lật đến trang có ghi tên Lục Ngôn Châu, Đỗ Thanh Liên. Tôi rút cây bút máy, bình thản gạch một đường chéo đỏ rực cắt ngang tên của Lục Ngôn Châu. Trò chơi giai đoạn 1, kết thúc hoàn hảo. Tôi mỉm cười nhìn hình ảnh phản chiếu của mình trong gương thang máy. "Đỗ Thanh Liên, cô đã hoàn thành xuất sắc vai trò của một kẻ mở đường. Bây giờ, cánh cửa địa ngục mang tên Lục Ngôn Châu đã chính thức mở ra chào đón cô. Chúc mừng cô đã quay vào ô mất mạng." Rời khỏi căn hộ ngột ngạt của Lục Ngôn Châu, tôi không hề kéo chiếc vali cũ kỹ đến một nhà nghỉ tồi tàn, hay quỵ ngã khóc lóc vật vã dưới trời mưa tầm tã như những nữ chính bi lụy trên phim truyền hình. Tôi vẫy một chiếc taxi, gạt đi những giọt nước mưa đọng trên vai áo, ung dung đọc địa chỉ đi thẳng về khu chung cư cao cấp nằm tĩnh lặng giữa trung tâm Thượng Hải phồn hoa. Đó là cơ ngơi mà tôi đã mua đứt bằng 15 triệu nhân dân tệ từ 2 năm trước, một không gian hoàn toàn riêng tư, sang trọng và thuộc về duy nhất một mình tôi. Trở về thế giới thực của mình, tôi trút bỏ bộ quần áo ướt sũng, ngâm mình trong chiếc bồn tắm lớn trải đầy cánh hoa hồng đỏ thẫm. Hơi nước mờ ảo bốc lên mang theo hương tinh dầu hoa lan êm dịu. Tôi khẽ đung đưa ly rượu vang đỏ sóng sánh trên tay, nhấp một ngụm nhỏ, thảnh thơi cầm chiếc điện thoại lên kiểm tra. Không ngoài dự đoán của tôi, chỉ đúng 3 ngày sau khi tôi xách vali rời đi, Đỗ Thanh Liên đã danh chính ngôn thuận dọn đồ đạc vào căn hộ đó. Trà xanh luôn có một khuyết điểm chí mạng, đó là sự phù phiếm và thói quen thích khoe khoang chiến lợi phẩm. Cô ta nóng lòng muốn chứng minh chiến thắng của mình đến mức không chờ nổi qua đêm, lập tức gửi cho tôi một bức ảnh. Trong ảnh, cô ta đang nằm ườn trên chiếc giường nệm cao su non êm ái trong phòng ngủ chính.
Trên người cô ta khoác hờ bộ váy ngủ bằng lụa tơ tằm màu trắng khoét sâu cổ mà tôi cố tình để lại trong tủ. Khóe môi cô ta nhếch lên nụ cười khiêu khích vô cùng quen thuộc, đôi mắt long lanh nhìn thẳng vào ống kính, kèm theo bức ảnh là dòng tin nhắn đầy sự đắc ý. Chị Chỉ Họa, cảm ơn chị đã có lòng dọn đường giúp em nhé. Giường của anh Ngôn Châu ấm lắm, vòng tay anh ấy cũng vô cùng vững chãi, ôm em không nỡ buông. Đàn ông ưu tú như vậy, chị không giữ được thì để em chăm sóc thay. Từ nay về sau, em sẽ chính thức thay chị làm nữ chủ nhân của căn nhà này. Chị cứ yên tâm mà sống cuộc đời mờ nhạt của mình đi nhé. Tôi nhìn màn hình, phi cười thành tiếng cười vang vọng trong phòng tắm rộng lớn. Nữ chủ nhân sao? Một con mồi tự chui đầu vào lồng sắt lại cứ ngỡ mình vừa bước lên ngai vàng. Tôi nhẹ nhàng gõ bàn phím, đáp lại cô ta một câu duy nhất, vô cùng ngắn gọn. Chúc mừng cô đã nhận được hàng, hàng đã bóc tem, miễn đổi trả dưới mọi hình thức. Gửi xong, tôi trực tiếp ấn nút chặn số của cô ta, xóa sạch mọi dấu vết liên lạc. Cuộc đời này, điều thú vị nhất không phải là tự tay cầm dao đâm kẻ thù, mà là đứng trên lầu cao, nhâm nhi ly rượu ngon và nhìn kẻ thù hân hoan, vui vẻ bước chân vào bãi mìn mà chúng cứ ngỡ là tấm thảm đỏ vinh quang. Bí mật về căn phòng làm việc luôn khóa kín bằng mật mã điện tử của Lục Ngôn Châu, tôi đã biết từ rất lâu rồi. Trước khi diễn vở kịch bị đuổi đi, tôi đã vô cùng cẩn thận giấu một chiếc camera siêu nhỏ hình cúc áo, gắn tiệp màu vào góc khuất trên giá sách ngoài phòng khách, ống kính hướng thẳng về phía cánh cửa thư phòng đó. Tôi cũng vô tình kẹp một mảnh giấy ghi chú có một dãy số vào trong cuốn sách kiến trúc cổ điển mà tôi biết chắc chắn Đỗ Thanh Liên sẽ lật tới để tìm kiếm chút tàn tích của tôi nhằm thỏa mãn thói tò mò. Vài ngày sau, thông qua phần mềm kết nối bảo mật trên chiếc máy tính bảng, tôi vừa nhàn nhã đắp mặt nạ lụa, vừa thưởng thức một vở kịch câm tuyệt hảo được phát sóng trực tiếp. Trên màn hình, khi Lục Ngôn Châu vừa xách cặp táp rời khỏi nhà đi làm, Đỗ Thanh Liên bắt đầu lén lút đi lại quanh khu vực hành lang. Sự tò mò của Trà Xanh bao giờ cũng lớn hơn sự dè chừng. Cô ta ngó nghiêng xác nhận trong nhà không còn ai, sau đó lấy tờ giấy ghi chú màu vàng ra, từng bước tiến về phía cánh cửa thư phòng. Ngón tay cô ta run run bấm dãy số sinh nhật của Lục Ngôn Châu lên bảng khóa điện tử. Tít tít đèn tín hiệu chuyển sang màu xanh, chốt khóa nhảy âm thanh lách cách, cửa mở. Đỗ Thanh Liên đắc ý đẩy cửa bước vào, nụ cười trên môi cô ta rạng rỡ như người vừa tìm thấy kho báu, nhưng chỉ đúng 3 giây sau, nụ cười ấy đông cứng lại. Sắc mặt cô ta chuyển từ hồng hào sang trắng bệch, rồi dần chuyển sang xám ngoét vì sự kinh hãi tột độ trào dâng. Căn phòng đó hoàn toàn không hề chứa đựng những bản vẽ kiến trúc nghệ thuật bay bổng hay sách vở học thuật uyên bác như cô ta tưởng tượng. 3 bức tường rộng lớn được dán kín mít những tấm bảng trắng toát. Trên đó, chằng chịt những sợi dây đỏ nối liền các bức ảnh và hàng loạt quy tắc sinh hoạt được ghi chép chi tiết, gắt gao đến từng phút đồng hồ. Nào là mấy giờ phải thức dậy, ly nước buổi sáng phải ở đúng nhiệt độ 35 độ, chiều dài của gấu váy tuyệt đối không được vượt quá đầu gối 2 phân, danh sách hàng chục người tuyệt đối không được phép giao tiếp hay nhìn thẳng vào mắt. Kinh khủng hơn, trên bàn làm việc bằng gỗ lim của Lục Ngôn Châu là những cuốn sổ tay dày cộp, ghi chép lại toàn bộ diễn biến tâm lý, biểu cảm và phản ứng của tôi trong suốt 1 năm qua. Hắn ta phân tích từng cái chớp mắt hoảng sợ, từng nhịp thở dồn dập của tôi khi bị kiểm soát, như một nhà khoa học đang giải phẫu một con chuột bạch. Hắn mắc chứng hoang tưởng và ám ảnh cưỡng chế cực độ. Trong thế giới quan vặn vẹo của hắn coi người phụ nữ của mình không phải là con người, mà là một con rối không có linh hồn, một thứ đồ vật sở hữu độc quyền phải ngoan ngoãn vận hành theo đúng lập trình mà hắn đã cài đặt. Đỗ Thanh Liên lùi lại, đôi tay run rẩy ôm chặt lấy ngực, hơi thở dồn dập đến mức lồng ngực phập phồng liên hồi. Cô ta hoảng loạn vội vã quay người định bỏ chạy ra ngoài, nhưng đúng lúc đó, một bàn tay lạnh ngắt, cứng như kìm sắt từ phía sau thình lình thò ra, bóp chặt lấy phần gáy cô ta. Lục Ngôn Châu đã quay lại vì để quên một tập tài liệu quan trọng. Gương mặt nho nhã, lịch thiệp của vị giảng viên đại học thường ngày đã hoàn toàn biến mất không còn dấu vết. Thay vào đó là nụ cười méo mó, ma quái của một kẻ tâm thần kiểm soát đang đứng trước con mồi. Hắn kéo giật cô ta lại, ghé sát đôi môi mỏng vào vành tai cô ta. Dù xem qua camera không có tiếng, tôi vẫn có thể đọc rõ khẩu hình miệng lạnh lẽo của hắn. Ai cho phép em tự ý vào đây? Đã thấy hết mọi thứ rồi đúng không? Tốt lắm, vậy từ nay trở đi, em phải tuân thủ đúng những quy tắc này, không sai một ly. Trò chơi của chúng ta bây giờ mới chính thức bắt đầu, bé cưng. Đỗ Thanh Liên vùng vẫy trong tuyệt vọng, nước mắt trào ra giàn giụa, nhưng sức lực của một cô gái mong manh làm sao chống lại được một gã đàn ông trưởng thành đang trong cơn kích động hoang tưởng. Hắn kéo xệch cô ta vào sâu trong phòng, dập mạnh cánh cửa lại. Màn hình camera của tôi chỉ còn lại khoảng không gian phòng khách tĩnh lặng đến rợn người. 7 ngày liên tiếp sau đó, Đỗ Thanh Liên bốc hơi hoàn toàn khỏi mạng xã hội, không còn những bức ảnh khoe khoang đồ hiệu hay bữa tối lãng mạn, không còn những dòng trạng thái khiêu khích đầy ẩn ý, mọi thứ câm lặng như tờ. Cho đến tận buổi chiều ngày thứ 8, số điện thoại lạ gọi đến máy tôi réo rắt liên tục, phá vỡ bầu không khí yên bình. Tôi thong thả ấn nút nhận cuộc gọi, đầu dây bên kia ngay lập tức vang lên tiếng nấc nghẹn ngào, khản đặc, mang theo sự kinh hoàng và tuyệt vọng tột độ. Chị Chỉ Họa, hức, cứu em với, em xin chị, hắn ta là ác quỷ, hắn không phải là con người, hắn không cho em bước chân ra khỏi cửa nửa bước, bắt em mặc đúng một kiểu quần áo màu trắng, bắt em ăn những thứ hắn đã cân đo đong đếm lượng calo từng gram một, chị hiểu hắn mà.
Chị nói chuyện với hắn đi, em van xin chị bảo hắn tha cho em, cứu em ra khỏi đây với. Giọng điệu yếu ớt, thảm hại, vỡ vụn đến mức nếu là một người bình thường có lòng thương người, chắc chắn sẽ mềm lòng mà báo cảnh sát ngay lập tức, nhưng tôi thì không. Trái tim tôi lúc này chỉ tĩnh lặng như một tảng băng trôi. Nửa tiếng nữa, quán trà Vô Ưu trên đường Trường An. Tôi chỉ đợi đúng 15 phút, đến muộn 1 giây, cô tự sinh tự diệt. Tôi bình thản buông một câu, âm điệu không nhanh không chậm, rồi dứt khoát cúp máy. Quán trà Vô Ưu là một nơi được thiết kế theo phong cách cổ điển vô cùng kín đáo, các phòng trà đều được cách âm tuyệt đối. Khi tôi thong thả bước vào phòng không gian riêng tư đã đặt trước, Đỗ Thanh Liên đã ngồi thu lu ở một góc sofa bọc nhung. Trông cô ta tàn tạ, sơ xác không thể tả xiết, chiếc váy trắng tinh khôi ngày nào giờ bị nhàu nát, nhăn nhúm, mái tóc uốn lọn tỉ mỉ giờ rối bời, bết dính. Dưới đôi mắt to tròn từng chuyên dùng để liếc mắt đưa tình, nay hằn lên hai quầng thâm đen kịt của sự mất ngủ và khủng hoảng tâm lý kéo dài. Vừa thấy bóng tôi bước vào, cô ta lao tới như một người đang chìm nghỉm vớ được chiếc phao cứu sinh cuối cùng. Nhưng bước chân lảo đảo của cô ta bỗng khựng lại khi ngước lên nhìn rõ tôi. Tôi không còn mặc những chiếc váy hoa nhí nhạt nhòa, mỏng manh, tôi cũng không bới tóc lòa xòa ngoan ngoãn hay cúi đầu khép nép. Tôi khoác trên người bộ vest nữ cắt may thủ công cao cấp màu xám tro, đường nét cứng cáp tôn lên sự quyền lực. Mái tóc đen nhánh uốn lọn lớn xõa bồng bềnh sau lưng, đôi môi tô son đỏ thẫm sắc sảo, trên chân mang đôi giày cao gót nhọn hoắt nện xuống sàn gỗ những tiếng cộc cộc đầy uy lực. Phong thái rụt rè, yếu đuối, nhút nhát của Tôn Chỉ Họa ngày xưa đã bay sạch không còn một dấu vết. Thay vào đó là ánh mắt lạnh lẽo, sắc bén, cao ngạo như một vị nữ vương đang rủ mắt nhìn xuống một kẻ bề tôi mọn. Chị Chỉ Họa." Thanh Liên lắp bắp, đôi môi nứt nẻ run rẩy, không dám tin vào đôi mắt của chính mình. Tôi thong thả ngồi xuống chiếc ghế bành đối diện, phớt lờ vẻ mặt bàng hoàng của cô ta. Tôi tự tay dùng kẹp gỗ gắp một nhúm trà long tỉnh thượng hạng bỏ vào ấm từ xa, châm nước sôi, thanh âm va chạm của đầu gốm vang lên lách cách, nhịp nhàng và đều đặn giữa không gian tĩnh mịch. "Đỗ Thanh Liên, cô làm nghề đi cướp đoạt bao nhiêu năm nay, cô có biết ở đời, điều ngu xuẩn và cấm kỵ nhất của những kẻ hay dòm ngó đồ của người khác là gì không?" Tôi nhấp một ngụm trà nóng, hơi nước làm mờ đi đôi mắt đang híp lại, nhướng mày nhìn cô ta. Đó là trước khi vươn tay ra cướp, cô không bao giờ chịu kiểm tra xem thứ mình sắp bỏ vào miệng là viên kẹo ngọt ngào hay là viên thuốc độc bọc đường. "Chị nói vậy là sao? Chị đã biết trước hắn ta mắc bệnh tâm lý vặn vẹo đúng không? Tại sao chị không nói cho em biết? Tại sao chị lại trơ mắt để em đi vào chỗ chết?" Cô ta gào lên, hai dòng nước mắt giàn giụa làm nhòe nhòe khuôn mặt tiều tụy. Tôi đặt chén trà xuống bàn, tiếng sứ chạm mặt gỗ vang lên một âm thanh trầm đục. Tôi nghiêng người tiến sát về phía trước, ánh mắt sắc như lưỡi dao phẫu thuật, cắm thẳng vào tâm trí đang bên bờ vực sụp đổ của cô ta. 5 năm trước, có một cô bé tên là Tôn Mộc Tranh. Cô bé ấy học rất giỏi, tính tình hiền lành, hiểu chuyện, có một vị hôn phu thanh mai trúc mã đã đính ước từ thuở nhỏ, cả một tương lai rực rỡ đang chờ đón con bé. Nhưng rồi, cô xuất hiện. Tôi nhấn mạnh từng chữ, quan sát đồng tử của Đỗ Thanh Liên bắt đầu co rút lại. Cô lấy việc cướp đoạt tình yêu, phá hoại hạnh phúc của người khác làm niềm vui, làm thước đo cho giá trị bản thân mình. Cô không những dùng thủ đoạn đê tiện để quyến rũ vị hôn phu của Mộc Tranh, mà cô còn ngày ngày gửi những bức ảnh thân mật lên giường của hai người cho con bé. Cô dùng những lời lẽ cay độc, mỉa mai nhất để hạ nhục, thao túng tâm lý, dỉ tai mỗi ngày để khiến con bé tin rằng nó là một thứ rác rưởi xấu xí không ai cần. Cô đâm từng nhát dao vô hình vào một tâm hồn non nớt cho đến khi nó nát vụn. Sắc mặt Đỗ Thanh Liên thoát cái trắng bệch như tờ giấy, hơi thở của cô ta tắc nghẹn lại trong cổ họng. "Tôn Mộc Tranh, chị là gì của cô ta?" "Tôi là chị họ ruột của con bé." Tôi mỉm cười, một nụ cười lạnh thấu xương tủy, không mang theo một tia ấm áp nào. 3 năm dòng dã, Mộc Tranh của tôi phải sống lay lắt trong bệnh viện tâm thần vì chứng trầm cảm sâu sắc và hoang tưởng do chính sự tra tấn tinh thần tàn độc của cô gây ra. Con bé đã cắt cổ tay tự sát không biết bao nhiêu lần, và lần cuối cùng, nó đã thành công giải thoát cho chính mình. Cô hủy hoại một con người vô tội, ép chết một mạng người, rồi thản nhiên coi đó là chiến tích tình trường. Cô lại tiếp tục tô son chát phấn, đi săn những con mồi khác như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Pháp luật ngoài kia không có điều khoản nào trừng phạt sự độc ác tàng hình của cô, không ai có thể bỏ tù cô vì tội thao túng tâm lý. Vậy nên, tôi đành phải tự mình bước ra ánh sáng, ra tay thiết lập lại bản án công lý cho em gái tôi. Tôi ngả người ra lưng ghế, bình thản vạch trần toàn bộ sự thật mà cô ta chưa bao giờ mường tượng tới. Lục Ngôn Châu không phải là người đàn ông tôi tình cờ yêu. Hắn là mục tiêu tôi đã dày công điều tra, chọn lọc và tìm kiếm suốt 2 năm trời. Một kẻ có vỏ bọc tri thức hoàn hảo, một gia cảnh khắt khe, nhưng tận sâu bên trong lại là một con quỷ ám ảnh kiểm soát mang mầm mống bạo lực. Tôi đã dùng đúng 1 năm cuộc đời mình, nhẫn nhục đóng vai một nạn nhân hoàn hảo, yếu đuối, phụ thuộc và ngoan ngoãn. Tôi từng bước một uốn nắn hắn, kích phát tính sở hữu bệnh hoạn của hắn lên mức cao nhất, cực đoan nhất. Và rồi, khi chiếc bẫy đã được dương lên căng nứt, tôi thảy một miếng mồi vô cùng thơm ngon mang tên Đỗ Thanh Liên ra. Không thể nào. Đỗ Thanh Liên bịt chặt hai tai lại, lắc đầu điên cuồng như một kẻ tâm thần. "Chị lừa tôi, tất cả những chuyện này, tất cả là do một tay chị sắp đặt sao?
Chị tự tay nhường bạn trai cho tôi chỉ để trả thù cho một người đã chết. Cô dùng từ sai rồi, tôi không hề nhường hắn cho cô. Tôi đính chính, giọng điệu nhẹ bẫm như một sợi lông hồng nhưng mang sức nặng của ngàn cân sắt thép. Tôi đang dùng chính tay mình hàn chặt cô và hắn lại với nhau. Một kẻ mắc bệnh ái kỷ, thích giật bồ, khao khát được đàn ông yêu chiều một cách điên cuồng, và một gã biến thái hoang tưởng thích kiểm soát mọi nhịp thở, mọi ánh mắt của người yêu. Chẳng phải hai người là mảnh ghép hoàn hảo nhất, là chân ái của đời nhau sao? Cứ từ từ mà tận hưởng, cứ từ từ mà cắn xé lẫn nhau trong cái lồng giam đó đi. Đỗ Thanh Liên sụp đổ hoàn toàn, đôi chân cô ta không còn chút sức lực nào, trực tiếp ngã khuỵu xuống mặt sàn gỗ lạnh lẽo. Cô ta bò tới, ôm lấy bắp chân tôi, khóc lóc, dập đầu liên tục cầu xin một cách hèn hạ, "Chị ơi, em sai rồi, em thực sự biết lỗi rồi. Em ngàn lần xin lỗi Mộc Tranh. Chị Tôn, chị đại nhân đại lượng cứu em với. Chỉ có chị mới hiểu hắn, chỉ có chị mới nói chuyện được với hắn. Chị bảo hắn thả em đi, em thề có trời đất, em sẽ lập tức rời khỏi Thượng Hải, vĩnh viễn không bao giờ xuất hiện trước mặt chị hay bất cứ người đàn ông nào nữa." Tôi đứng dậy, lạnh lùng gạt tay cô ta ra, đưa tay chỉnh lại vạt áo vest cho phẳng phiu. Từ trên cao, tôi nhìn xuống kẻ đang khóc lóc thảm hại dưới chân mình bằng ánh mắt thương hại pha lẫn khinh bỉ. Muộn rồi, trong trò chơi sinh tử này, cửa vào thì luôn mở rộng để chào đón những kẻ tham lam, nhưng cửa ra đã bị tôi tự tay hàn chết từ lâu rồi. Tôi cầm chiếc điện thoại của mình lên, màn hình đang hiển thị một bản đồ với chấm đỏ nhấp nháy, vẫy vẫy trước mặt cô ta. À, suýt nữa quên chưa nói với cô. Quán trà vô ưu này đúng là quy định bảo mật rất nghiêm ngặt, nhưng tôi đã vô tình lén gửi định vị GPS vị trí của cô cho Lục Ngôn Châu từ 15 phút trước rồi. Chồng sắp cưới của cô hình như đã đợi sẵn ngoài cửa kia kìa. Nghe đến đó, toàn bộ cơ thể Đỗ Thanh Liên giật nảy lên như bị điện giật, máu trong người cô ta như đông cứng lại. Cô ta hoảng loạn quay phắt đầu, ánh mắt chân chân nhìn ra ngoài cửa sổ kính. Bầu trời chiều Thượng Hải mây đen kéo tới vần vũ, cơn mưa bắt đầu trút xuống nặng hạt. Dưới màn mưa trắng xóa, một chiếc xe Audi màu đen vô cùng quen thuộc đang lặng lẽ đỗ sát vỉa hè. Kính xe ô tô từ từ hạ xuống một nửa, lộ ra gương mặt nửa sáng nửa tối của Lục Ngôn Châu. Hắn đang ngồi ghế lái, ánh mắt sắc như chim ưng nhìn chằm chằm vào bên trong quán trà. Xuyên qua lớp kính mờ ảo, khóe môi hắn từ từ nhếch lên một nụ cười lạnh lẽo, ma quái khiến người ta sởn gai ốc. Ác quỷ đã đến đón cô dâu của mình về nhà. Tiếng sấm rền vang ngoài cửa kính như một hồi chuông báo tử. Đỗ Thanh Liên run lẩy bẩy, đôi chân mềm nhũn không bước nổi. Ánh mắt Lục Ngôn Châu từ ngoài xe xuyên qua màn mưa, ghim chặt lấy cô ta như một chiếc đinh sắt lạnh lẽo. Trò chơi trốn tìm kết thúc rồi, con thú cưng bỏ trốn đã bị chủ nhân tìm thấy. 2 tháng sau, giới kiến trúc sư Thượng Hải xôn xao trước một đám cưới xa hoa bậc nhất được tổ chức tại một khách sạn 5 sao tọa lạc ngay trên con đường Nam Kinh sầm uất. Chú rể là Lục Ngôn Châu, vị kiến trúc sư trẻ tuổi tài ba đang lên như diều gặp gió, còn cô dâu đương nhiên là Đỗ Thanh Liên. Khung cảnh lễ đường ngập tràn hàng ngàn đóa hoa hồng trắng đắt tiền được vận chuyển bằng đường hàng không ngay trong đêm. Tiếng đàn piano du dương hòa cùng dàn nhạc giao hưởng cất lên làm say đắm lòng người, ánh đèn pha lê lấp lánh phản chiếu sự phù phiếm đến chói mắt. Thế nhưng, nếu những vị khách mời chịu khó quan sát kỹ một chút, họ sẽ thấy điều bất thường toát ra từ chính nhân vật chính của buổi tiệc. Cô dâu bước đi trên tấm thảm đỏ mà dáng vẻ cứng đờ như một con rối gỗ bị đứt dây. Sắc mặt Đỗ Thanh Liên nhợt nhạt, không còn chút huyết sắc nào dù đã được phủ lên những lớp trang điểm tinh xảo nhất. Đôi mắt cô ta mở to đầy hoảng loạn, hai tay bấu chặt vào bó hoa cưới đến mức các khớp ngón tay trắng bệch, thậm chí có thể thấy rõ móng tay cô ta đang cắm dứa máu vào những cành hoa. Tôi đến dự tiệc với tư cách là khách mời danh dự, một người bạn cũ vô cùng rộng lượng. Tôi khoác trên người bộ lễ phục lụa tơ tằm màu rượu vang rực rỡ, ôm sát đường cong cơ thể, mái tóc được búi cao sang trọng, trên tay bưng một ly bọt vang sủi tăm. Tôi ung dung đứng ở hàng ghế đầu tiên, mỉm cười thưởng thức vở kịch kinh điển này. Khoảnh khắc cha xứ đọc xong lời cầu nguyện và trang trọng cất tiếng hỏi câu tuyên thệ, không gian bỗng chốc im lặng đến nghẹt thở. Đỗ Thanh Liên đột nhiên ngẩng phát đầu lên, đôi mắt cô ta đảo điên cuồng về phía đám đông, lồng ngực phập phồng dữ dội. Miệng cô ta há ra, thanh quản run lên, dường như định thốt lên hai chữ không đồng ý để vớt vát chút tự do cuối cùng. Nhưng Lục Ngôn Châu đã nhanh hơn một nhịp, bàn tay to lớn, điêu luyện của vị kiến trúc sư siết chặt lấy vòng eo cô ta. Lực đạo mạnh đến mức tôi cá là móng tay hắn đang cắm ngập vào lớp vải váy cưới đắt tiền, ghim thẳng vào da thịt cô ta. Hắn hơi cúi đầu, kề môi sát vành tai đang run rẩy của cô dâu, nở một nụ cười cực kỳ dịu dàng trong mắt người ngoài, nhưng lại rít lên những lời thì thầm của ác quỷ. Mở miệng ra nói sai một từ, ngày mai toàn bộ sổ sách trốn thuế của công ty bố mẹ em sẽ nằm chễm chệ trên bàn của cục cảnh sát kinh tế. Gia đình em sẽ mất trắng, ra đường ăn xin với khoản nợ chục triệu nhân dân tệ, còn em, dù có xuống địa ngục cũng vĩnh viễn không thoát khỏi tay tôi đâu. Lời đe dọa sắc lẹm đó đánh thẳng vào tử huyệt đạo đức và tài chính cuối cùng của gia đình cô ta. Đỗ Thanh Liên như bị rút cạn chút sinh khí nhỏ nhoi cuối cùng, nước mắt giàn giụa lan dài, làm nhòe đi lớp phấn son lộng lẫy. Cô ta run rẩy cắn môi đến bật máu, yếu ớt thốt ra hai chữ qua kẽ răng, con, đồng ý. Buổi lễ kết thúc trong tiếng vỗ tay rào rào của quan khách. Lúc Lục Ngôn Châu kéo Thanh Liên đi từng bàn để chúc rượu, tôi thong thả bước tới, mỉm cười nâng ly,
chạm nhẹ vào ly rượu thủy tinh của hai người họ, phát ra một tiếng keng lanh lảnh, trong trẻo nhưng đầy mỉa mai. Chúc mừng hai người nhé. Tôi cong môi, đôi mắt rực lên sự tĩnh lặng của một kẻ bề trên. Một người vô cùng thích chiếm đoạt thứ của người khác, một kẻ lại mắc chứng hoang tưởng kiểm soát. Hai người quả là mảnh ghép hoàn hảo do trời định. Chúc hai người đời đời kiếp kiếp khóa chặt lấy nhau, vĩnh viễn đừng buông tay ra để làm khổ những người vô tội khác. Sắc mặt Đỗ Thanh Liên lập tức tái dại, chiếc ly trong tay cô ta run lên bần bật, rượu sóng cả ra ngoài. Còn Lục Ngôn Châu chỉ híp mắt, nở nụ cười lạnh lùng, đáy mắt lóe lên sự đắc thắng ngạo mạn của một kẻ bệnh hoạn cho rằng mình vừa thuần phục được một con thú hoang dã. Hắn kéo cô ta rời đi, hoàn toàn không hề hay biết rằng, ngay khoảnh khắc chiếc nhẫn cưới nạm kim cương được đeo vào tay Đỗ Thanh Liên, cánh cửa hầm ngục nhốt chặt tài chính và danh vọng của chính hắn cũng chính thức đóng sập lại. 3 ngày sau đám cưới, khi tuần trăng mật giả tạo của bọn họ tại khu nghỉ dưỡng còn chưa kịp bắt đầu, một bưu kiện nặc danh dày cộp được gửi thẳng đến văn phòng chủ tịch Hội đồng Kiến trúc sư Thượng Hải, kèm theo đó là hàng chục bản sao gửi đến các tòa soạn báo và các diễn đàn kiến trúc lớn nhất. Bên trong bưu kiện là những bằng chứng thép không thể chối cãi, được sắp xếp vô cùng logic và chi tiết. Lục Ngôn Châu, vị giảng viên đạo mạo, vị kiến trúc sư tài ba được người người ngưỡng mộ, thực chất là một con đỉa hút máu và đạo văn trắng trợn. Hắn đã lợi dụng chức quyền, đánh cắp chất xám từ các bản vẽ đồ án xuất sắc của hàng chục sinh viên, sau đó xào xáo lại một cách tinh vi và ghi tên mình vào các dự án thương mại để nhận giải thưởng danh giá. Kinh khủng hơn, tài liệu còn chỉ rõ, trong một công trình nhà hát lớn của thành phố cách đây 3 năm, Lục Ngôn Châu đã thông đồng với nhà thầu, cố tình làm sai lệch thông số khung thép chịu lực để bớt xén chi phí nguyên vật liệu, tư lợi cá nhân số tiền lên đến hơn 20 triệu nhân dân tệ. Dữ liệu chết người này, chớ trêu thay, lại chính là thứ mà hắn vô tình để lọt vào tay Đỗ Thanh Liên trong đợt làm báo cáo nhầm lẫn trước đây, rồi bị tôi âm thầm sao lưu lại toàn bộ. Chỉ trong một đêm, hình tượng vị nam thần hoàn hảo, thanh cao sụp đổ tan tành không còn một mảnh vụn. Giông bão ập đến với tốc độ không kịp trở tay, cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế lập tức vào cuộc. Hội đồng kiến trúc sư họp khẩn ngay trong đêm, tuyên bố tước giấy phép hành nghề vĩnh viễn của Lục Ngôn Châu. Các trường đại học đồng loạt ra quyết định sa thải, gỡ bỏ toàn bộ hình ảnh của hắn khỏi trang truyền thông. Công ty kiến trúc nơi hắn làm giám đốc thiết kế vội vàng phong tỏa tài sản, đệ đơn khởi kiện yêu cầu bồi thường thiệt hại khổng lồ vì làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín thương hiệu. Từ một kẻ luôn ngẩng cao đầu đứng trên đỉnh cao danh vọng, Lục Ngôn Châu rơi thẳng xuống đáy vực sâu, đối mặt với khoản nợ ngập đầu và sự phỉ nhổ, khinh miệt của toàn xã hội. Đòn đánh mặt lần thứ 3 về tài chính và danh tiếng đã giáng xuống một cách tàn khốc, triệt để, không chừa lại cho hắn dù chỉ là một kẽ hở để hô hấp. Sự nghiệp tiêu tan, các mối quan hệ xã hội quay lưng, Lục Ngôn Châu chỉ còn lại một nơi duy nhất để trút bỏ sự phẫn nộ, nhục nhã và cơn điên hoang tưởng của mình, căn hộ cao cấp của hắn và người vợ mới cưới Đỗ Thanh Liên. Không còn phải giữ vỏ bọc quân tử trước mặt đồng nghiệp và sinh viên, chứng bệnh kiểm soát và xu hướng bạo hành tâm lý của hắn bùng nổ đến mức cực đoan nhất. Hắn dán kín tất cả các cửa sổ bằng giấy đen, khóa trái mọi cửa nẻo trong nhà. Hắn tịch thu toàn bộ điện thoại, máy tính, phương tiện liên lạc, bắt Đỗ Thanh Liên phải quỳ gối phục vụ mọi nhu cầu sinh hoạt điên rồ của hắn. Hắn bắt cô ta nhai đi nhai lại những câu nói tuân lệnh, nếu trái ý dù chỉ một ánh mắt, hắn sẽ dùng những lời lẽ nhục mạ tàn độc nhất để đay nghiến cô ta suốt đêm. Đỗ Thanh Liên bị giam lỏng hoàn toàn trong một không gian tối tăm, ngột ngạt, không khác gì một địa ngục trần gian không có lối thoát. Bị dồn vào đường cùng, tinh thần suy sụp đến mức gần như hóa điên, Đỗ Thanh Liên trong một lần Lục Ngôn Châu uống rượu say bí tỉ, đã lén tìm được chiếc máy tính xách tay cũ dự phòng giấu dưới đáy tủ của hắn. Cô ta run rẩy kết nối mạng, lên không gian ảo cầu cứu. Cô ta dùng tài khoản cá nhân đăng tải một bài viết vô cùng dài, đẫm nước mắt trên mạng xã hội lớn nhất Trung Quốc. Trong bài, cô ta kể lể chi tiết về việc mình bị người chồng tri thức bạo hành tâm lý ra sao, bị giam giữ trái phép, bị lăng mạ mỗi ngày thế nào, thiết tha cầu xin cư dân mạng hãy gọi cảnh sát đến giải cứu mình khỏi tên ác quỷ Lục Ngôn Châu. Một bài đăng của cô dâu mới về người chồng vừa dính bê bối chấn động lẽ ra sẽ tạo nên một làn sóng xót thương và phẫn nộ từ dư luận. Nhưng tiếc thay cho cô ta, vỏ quýt giày đã có móng tay nhọn, lưới trời lồng lộng, tuy thưa nhưng khó lọt. Ngay khi bài viết cầu cứu của Đỗ Thanh Liên vừa ngoi lên top tìm kiếm, hàng loạt tài khoản ẩn danh đồng loạt tung ra một tệp hồ sơ khác, đính kèm thẳng vào phần bình luận dưới bài viết của cô ta. Đó là toàn bộ lịch sử trà xanh khét tiếng của Đỗ Thanh Liên, từ những tin nhắn cô ta khiêu khích, nhục mạ Tôn Mộc Tranh năm xưa, dồn ép tâm lý khiến con bé trầm cảm đến mức phải tự kết liễu cuộc đời. Tiếp đó là đoạn ghi âm cô ta dõng dạc tuyên bố sẽ cướp bạn trai người khác trong vòng 2 tháng tại tiệm đồng hồ. Và cuối cùng là hàng chục bức ảnh cô ta lả lơi, mặc váy ngủ quyến rũ Lục Ngôn Châu gửi cho tôi khi anh ta vẫn còn đang trong mối quan hệ danh chính ngôn thuận. Dư luận mạng lập tức quay xe với một tốc độ chóng mặt, từ một nạn nhân đáng thương cần được bảo vệ, Đỗ Thanh Liên trở thành tâm điểm công kích của hàng triệu cư dân mạng đang hừng hực phẫn nộ. Trời ơi, đáng đời con ả chuyên đi giật chồng, kẻ cướp giật lại gặp đúng tên lừa đảo bạo hành, đúng là nồi nào úp vung nấy, trời sinh một cặp. Chắc là giờ thấy chồng phá sản, vướng vòng lao lý, sắp phải gánh nợ chung nên mới lên mạng đóng vai nạn nhân tẩy trắng để tìm đường ly hôn đây mà. Đừng hòng lừa gạt cộng đồng mạng nhé, đồ độc ác. Cô ta đã ép chết một cô gái vô tội 19 tuổi chỉ vì thú vui tranh giành đàn ông,
giờ bị giam lỏng ở nhà là quả báo nhãn tiền đấy, cứ ở đó mà tận hưởng đi. Tôi mà là cảnh sát tôi cũng không thèm đến cứu, để bọn ác nhân tự giải quyết nhau đi cho sạch sẽ xã hội. Những bình luận sắc như dao cạo thi nhau đâm chém vào màn hình ảo nhưng lại gây ra nỗi đau thực sự. Lời cầu cứu thiết tha của cô ta bị coi là một chiêu trò tẩy trắng rẻ tiền, một nỗ lực rũ bỏ trách nhiệm. Không một ai tin tưởng cô ta, không một cơ quan chức năng nào bận tâm đến một vụ cãi vã gia đình của đôi vợ chồng đầy tai tiếng. Kẻ ác luôn dùng miệng lưỡi thế gian để dồn ép người khác vào chỗ chết, cuối cùng lại bị chính miệng lưỡi thế gian nuốt chửng, không còn lấy một chỗ để thở. Đỗ Thanh Liên ngã gục trước màn hình máy tính đang nhấp nháy những dòng bình luận chửi rủa, đôi mắt cô ta trống rỗng, tuyệt vọng đến cùng cực. Đúng lúc đó, tiếng lạch cạch vặn tay nắm cửa vang lên lạnh lẽo từ phía sau lưng. Lục Ngôn Châu đã tỉnh rượu, đứng lù lù ở cửa, trên tay cầm một chiếc thắt lưng ra, ánh mắt đục ngầu sát khí. Bản án chung thân trong cuộc hôn nhân mục nát của cô ta, bây giờ mới thực sự bắt đầu. Một ngày cuối thu, tiết trời Thượng Hải trong xanh và cao vời vợi, mang theo chút se lạnh êm dịu. Tôi mặc một chiếc váy len mỏng màu xanh thiên thanh nhẹ nhàng, khoác áo măng tô mỏng, tay ôm một bó hoa cúc trắng tinh khôi, thong thả bước trên con đường dài sỏi của khu nghĩa trang nằm tĩnh lặng, dợp bóng cây ở ngoại ô thành phố. Dừng lại trước một bia mộ bằng đá cẩm thạch được lau chùi sạch sẽ không một hạt bụi, tôi nhẹ nhàng cúi xuống, đặt bó hoa cúc trắng ngay ngắn trước bát hương. Trên bia đá là bức ảnh một cô gái 19 tuổi có nụ cười rạng rỡ, trong sáng vô ngần. Mộc Tranh, chị đến thăm em đây. Tôi khẽ mỉm cười, vươn tay vuốt ve lớp sương mờ trên di ảnh, ánh mắt dâng lên một sự dịu dàng hiếm hoi. Chị đã hoàn thành lời hứa với em rồi. Những kẻ trà đạp lên trái tim thuần khiết của em, những kẻ lấy sự tổn thương và mạng sống của em làm niềm vui kiêu hãnh cho bản thân chúng, giờ đây đã phải trả một cái giá đắt nhất. Bọn họ sẽ không được chết một cách dễ dàng đâu, mà sẽ phải sống phần đời còn lại trong sự dằn vặt, sợ hãi và tự cắn xé lẫn nhau dưới đáy bùn lầy xã hội. Em ở thế giới bên kia, đừng buồn nữa, hãy mỉm cười và sống một cuộc đời thật vô tư nhé. Yên tâm đi, chị của em, cũng đến lúc phải trút bỏ gánh nặng để bắt đầu lại rồi. Tôi đứng thẳng dậy, rút từ trong túi xách ra chiếc điện thoại phụ chứa vô số thẻ sim vô danh, công cụ đã đồng hành cùng tôi suốt 1 năm qua. Tôi đập vỡ nó thành từng mảnh vụn vô dụng, rồi thản nhiên vứt vào thùng rác cạnh cổng nghĩa trang. Mọi bằng chứng, mọi sự sắp đặt đầy mưu mô, mọi thù hận u tối đều tan biến theo từng cơn gió thu xào xạc. Quay lưng bước đi, ánh nắng hoàng hôn ấm áp rải đầy trên vai áo. Tôn chỉ họa tôi, từ khoảnh khắc này trở về sau, sẽ chỉ sống vì bản thân mình, tự do, kiêu hãnh và rực rỡ như một đóa hoa hồng đỏ rực, ngẩng cao đầu mà không cần phải mang theo bất kỳ gai nhọn nào nữa. Cuộc sống này luôn vận hành theo một quy luật nhân quả vô cùng công bằng, những thứ không thuộc về mình, nếu cố tình dùng thủ đoạn đê hèn, dẫm đạp lên nỗi đau của người khác để cướp đoạt, cuối cùng cũng sẽ trở thành liều thuốc độc hủy hoại chính cuộc đời mình. Sự kiêu ngạo, thói ích kỷ vô minh của Đỗ Thanh Liên sớm muộn cũng gặp phải sự trừng phạt. Đồng thời, qua hình ảnh Lục Ngôn Châu, chúng ta thấy rõ một lớp vỏ bọc hoàn hảo, đạo mạo đến đâu cũng không thể che giấu nổi một nhân cách méo mó, độc ác. Tình yêu đích thực không bao giờ có chỗ cho sự thao túng và kiểm soát bệnh hoạn. Đứng trước sự bất công, người bản lĩnh không cần ồn ào gào thét, mà biết giữ một cái đầu lạnh, dùng trí tuệ và sự kiên nhẫn để bảo vệ giá trị bản thân, tự tay thiết lập lại công bằng mà không đánh mất đi phẩm giá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi trọn vẹn màn lật tẩy đỉnh cao ngày hôm nay trên kênh Trứng Muối Audio. Nếu thấy câu chuyện trả thù đầy kịch tính và sảng khoái này hấp dẫn, các bạn đừng quên nhấn like, chia sẻ cảm nghĩ dưới phần bình luận và ấn subscribe kênh để tiếp thêm động lực cho chúng mình ra mắt những siêu phẩm drama bánh cuốn hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.